Trong Đấu La Đại Lục, như chúng ta đã biết, Đường Hạo dường như là một nhân vật quá mạnh mẽ. Chẳng những mạnh mẽ, ông còn sở hữu cho mình một gương mặt băng lãnh cùng sự lạnh lùng, khiến không biết đối thủ chỉ cần nhìn thấy ông là đã cảm thấy run sợ. Có thể nói, mỗi lần Hạo Thiên Đấu La xuất hiện, chứng kiến ông xuất ra vũ hồn Hạo Thiên Chùy, cho dù là một gã phong hào đấu la cũng phải kính nể vài phần. Không chỉ vậy, cứ mỗi khi bảo tạc hồn hoàn trên Hạo Thiên Chùy của mình, Đường Hạo đều đem uy lực khủng bố của Hạo Thiên Chùy phát huy ra tối đa và kinh khủng nhất. Có lẽ điều này cũng bởi Hạo Thiên Chùy trong tay Đường Hạo đã có những bước nhảy vọt. Điều này cũng bởi với Đường Thân, mặc dù Hạo Thiên Chùy trong tay ông cũng thập phần bá đạo, nhưng nhiều hơn vẫn là dựa vào một thân hồn lực cường đại kết hợp với tuyệt thế kỹ xảo bất tận công kích, khiến cho đối thủ không thể nào chống đỡ. Còn Đường Hạo, ông lại không đi theo con đường của Đường Thân khi xưa, thứ mà ông thể hiện ra hoàn toàn là lực lượng vô tận, cường đại đến dị thường. Cho dù hồn lực của đối thủ cao hơn bao nhiêu đi chăng nữa, ông vẫn chọn cách dùng lực lượng bản thân để áp đảo đối thủ. Cũng chính bởi sự mạnh mẽ trong lực lượng tới từ bản thân mình, mỗi trận đánh của Đường Hạo, ông như được đúc quân tạc tượng trong lòng người xem. Và liệu rằng những trận chiến đó, Đường Hạo đã dùng cách gì để chiến thắng đối thủ nhỉ? Vậy thì cùng mình theo dõi hết video này nhé! Đầu tiên, với Đường Hạo, hẳn là chúng ta không thể quên được trận chiến của ông với giáo hoàng của Vũ Hồn Điện rồi chứ. Trong trận chiến đó, mặc dù chỉ vừa mới tấn cấp phong hào đấu la, thế nhưng với bản lĩnh của mình, sau khi lần lượt bạo tạc 6 cái hồn hoàn đầu tiên, Đường Hạo đã liền đánh bại Cốc Đấu La cùng Quỷ Đấu La khi đó 95 cấp. Lúc này chỉ còn lại 3 cái hồn hoàn 7, 8 và 9. Đường Hạo sau khi cùng lúc bạo tạc 3 cái hồn hoàn này, ông đã đập cho Thiên Tần Tật, giáo hoàng của Vũ Hồn Điện 95 cấp bay xa hàng trăm mét. Và sau trận chiến này, Đường Hạo đã chính thức lui về ở ẩn trong hồn sư giới. Ngày ông đem hào quang ấy trở lại chính là ngày Đường Tam và Tiểu Vũ gặp phải nguy hiểm. Trong khoảnh khắc dùng ra võ hồn chân thân kết hợp với lực lượng cường đại của bản thân, Đường Hạo trong một truy đánh ra, không biết lúc đó ông đã bạo tạc ra bao nhiêu hồn hoàn. Thế nhưng đón nhận một kích toàn lực này, ngay cả Bỉ Đông khi đó tu vi bị áp chế xuống 97 cấp còn phải nhờ tới sự hợp lực của 6 tên phong hào đấu la mới khiến Vũ Hồn Điện không bị phá hủy. Và sau trận chiến này, Đường Hạo cũng đã bật mí cho con trai mình biết, mặc dù khi đó ông 95 cấp nhưng vẫn có thể đẩy lui được đám phong hào đấu la của Vũ Hồn Điện, cũng bởi vì trên người ông cũng toàn là hồn cốt. 4 khối đầu tiên ông có được sau khi đi ra bên ngoài tu luyện, 2 khối còn lại ông đã được tông môn ban cho. Cũng bởi vậy, trên người ông có tới tận 6 khối hồn cốt. Và sau này, khi được Đường Tam khôi phục lại chân tay, Đường Hạo sau đó đã có những đột phá lớn khi hồn lực trải qua thời gian đã đột phá tới tận 97 cấp. Trong trận đại chiến thành Gia Lăng Quan, khi Đường Tam bị Kim Ngạc Đấu La đả thương, trong lúc lao tới cứu con mình, trạng thái Hạo Thiên chân thân của Đường Hạo lại một lần nữa xuất hiện. Lần này, không biết ông đã bạo tạc bao nhiêu hồn hoàn, chỉ biết rằng với 3 truy đánh ra, ông đã khiến Kim Ngạc Đấu La 98 cấp phải ngậm ngùi nhận lấy thất bại. Có lẽ giờ khắc này đây chính là lúc mà mỗi người khi trông thấy ông đều không khỏi run sợ vài phần. Cho dù là Kiếm Đấu La cũng 97 cấp, thế nhưng chứng kiến một màn này, ông cũng phải tự nhận mình cần lĩnh ngộ thêm rất nhiều. Mặc dù thực lực mà Đường Hạo hiển lộ ra không huyễn lệ như Hải Thần Tam xoa kích của Đường Tam, thế nhưng đây tựa hồ là khí thế áp chế hết thảy, ngay cả Đường Tam cũng không có được cỗ khí phách như vậy. Thế nhưng với Đường Hạo, sức mạnh kinh khủng nhất của ông thể hiện ra vẫn là trong trận chiến cuối cùng. Lúc này, khi Đường Tam bị 2 vị thần vây công, với sức mạnh của mình, Đường Tam đã không thể làm gì. Và trong khoảnh khắc Bỉ Đông lao tới lấy mạng Đường Tam, vì để cứu con trai, Đường Hạo khi đó 97 cấp, trong trạng thái Hạo Thiên chân thân, ông đã liền lúc bạo tạc chính các hồn hoàn kết hợp với sát thần lĩnh vực, sau đó đánh thẳng về phía La Sát Thần Bỉ Đông. Trong khoảnh khắc này đây, khi đón nhận một kích này, Bỉ Đông hiểu được lực lượng đó mặc dù không thể làm tổn thương đến bản thân mình, thế nhưng một đòn toàn lực này của Đường Hạo, uy lực của nó thậm chí đã đạt tới lực lượng thần cấp. Có thể nói, với 9 hồn hoàn cùng với 6 khối hồn cốt, cùng với đó là tuyệt kỹ Đại Tu Di Truy với kỹ năng bạo tạc hồn hoàn, Đường Hạo đã đem sự mới mẻ và sức mạnh cuồng bạo thể hiện ra mạnh mẽ nhất. Và liệu rằng Đường Tam sau khi được Đường Hạo truyền lại tuyệt kỹ Đại Tu Di Truy, anh chàng này có thể hiện được như cha mình không? Theo dõi kênh để tìm hiểu nhiều hơn nhé. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại.